Chào các bạn, bây giờ mình sẽ vào phòng Principle of Nature. Cùng theo chân mình nha, những nguyên lý của tự nhiên. Bạn xem, đây như là sự đối lưu. Đây, hiện tượng ly tâm. Đơn vị đo. Những đơn vị đo. 1 kg được định nghĩa là gì? 1 mét được định nghĩa là gì? Và 1 giây được định nghĩa là gì? Ruled surface. Formula and figure. Đây là định lý Pythagore. Bạn thấy với tam giác vuông thì nó bằng, giác thường thì không. Các bạn đi tiếp sang đây. Chuyển động. Những chuyển động. Đây. Giống thằng Minh kìa, giống thằng Minh kìa. Nó hét cái đó ra hình á. Cậu bé hét vào cái micro, mình sẽ thấy được hình ảnh ở trên kia. Em ra được vòng tròn không Trang? Bấm nút. Lại chụp hình cho. Che ra được. Thử. Sẽ xem tiếp. Cái loa này các bạn, cái loa voice vibration, dao động âm. Đây là cái gì vậy Trang? Khúc xạ ánh sáng. Càng lên cao thì mấy cái ở dưới này nó càng tản luôn rồi. Nó được cái nguồn chiếu sáng. Nhìn dưới này rõ. Hiện tượng khúc xạ ánh sáng. Cô bé đang làm gì đây? Rồi, giao thoa sóng âm. Observe the wave principle. Nhìn trên này nè. Các bạn thấy ở đây, nhìn lên trên, nó phản xạ ánh sáng lên trên. Trang giật cái cần đó Trang.
Dịch cái cần á. Để chúng ta xem là nó dao động trên mặt nước như thế nào. Bạn cũng có thể đặt hai cái mảnh thấu kính này lên lên mặt nước luôn, đặt thẳng xuống. Bạn sẽ thấy được là nó dao động khác. Đừng đặt xích ra đây nè, xích qua bên này, đừng để chỗ giọt nước và quan sát. Khi đi qua những cái vật này nó sẽ có những cái hình ảnh khác nhau. Bạn thấy không? Nào người ta có cái ví dụ cho mình xem. Anh mượn cần của anh. Một thứ rồi. Ở cũng con đi. Bác sẽ làm. 雨のしずく並みですね。これ影になってますので。影。ケイタ、天井見るんだよ。天井。波が立つでしょ。今誰か止めたね。止めたから。止めてない。止めてないからこれ。お姉さんはちょっと落ちない。Sẽ đi tiếp sang bên đây. Made in Nature. Mấy giò kim loại đúng không? Đây là mấy giò kim loại các bạn. Còn đây là để điện thoại em vô thử coi. Máy chụp quét bên trong là không có gì. Sợi dây ở đây gì vậy? Sợi dây. Để bỏ cái ghét vô, để cái ví của em nè. Cái ví chắc có nhiều thứ để soi. Nó soi ra cái gì á? Ủa cũng vậy à? Cũng vậy à? Sẽ thấy gì đây? Tượng này là như là nhiễu xạ hay giao thoa đó bạn. Nhiễu xạ, giao thoa gì đó. Thì các bạn có thể thấy ánh sáng từ đèn giao thoa ánh sáng trắng. Giao thoa ánh sáng trắng phát ra từ đèn hơi, từ đèn nóng. Mình có thể xoay để thay đổi kích thước khe hẹp. Mình có ánh sáng trắng từ đèn phát ra, từ đèn huỳnh quang, đèn led. Có ánh sáng từ đèn khác. Và đổi đèn dây tóc là nguồn nhiệt cho nên phát ra quang phổ liên tục. Nó có theo cái tóc anh nè.